Hai anh em nhà nấm, hai anh em nhà nấm trông nhau. Em bảo như thằng cu nấm đó. Anh em trông nhau đi, lớn rồi. Ui da, ui da, ui da. Đồ nạch. Anh em nhà nấm. Rồi được rồi. Yeah. Là được luôn. Quá dữ. Quá dữ, quá dữ. Nè nhìn nữa. Gương mặt quá dữ, nanh nợ.